Đã đi qua thương nhớ, Nguyễn Văn Việt. Chúng ta có niềm tin đi đến cuối đất cùng trời, dù có phải trả giá, nhưng cuộc đời luôn có những ngã rẽ. Phải những ai đã từng đi qua thương nhớ mới thấy cô đơn chưa bao giờ là thứ ta muốn chọn được. Ta chỉ chọn sống dưới một mái nhà nhiều lối vào và cửa sổ những luống hoa hồng vàng rạng rỡ. Đêm đêm nhìn trời và đoán một vì sao dành cho chúng ta sẽ hiện rõ mọi điều ước ao. Ta cứ hình dung về ngôi nhà với những đứa con ngày sau, chúng thì khóc mà chúng ta phải cười dỗ, đút từng muỗng thức ăn vào cái miệng bé nhỏ và thấy yêu thế giới qua mắt nhìn của trái tim chưa biết về đau khổ. Đơn giản là ghét, thương. Những buổi sáng thức dậy khi chúng lớn dần lên, sẽ phải dành nhau tiếp kem đánh răng đến ầm ĩ, sẽ biết nhau trong bữa ăn để đọc từng ý nghĩ, sẽ nắm tay nhau khi vui và bĩu môi lúc giận dỗi, không cần sống với chua cay. Chúng ta thương những ngày ít gió và nhiều mây, những ngày chỉ nói với nhau bằng ánh mắt, những ngày chỉ cần tựa vai đã thấy lòng thanh thản, những ngày mà nỗi cô đơn cũng cần như hạt muối mặn nên vào những bình yên. Nhưng cuộc đời luôn có nhiều ngã rẽ chờ được đặt tên, để người định nghĩa lại hạnh phúc, để sau đó thiệt hơn những mất mát, để lần đầu tiên trong lòng người nghi ngờ tình yêu không phải là thứ duy nhất, biết cách làm tổn thương. Ngôi nhà được trả về với những luống hoa hồng vàng cửa sổ, lối đi phải khép lại. Những vì sao rồi cũng đến lúc dần mình, chứ không thể sáng mãi. Những tiếng cười trẻ con vẫn chưa đủ nhiều tưởng tượng cho quãng đời ấy. Và người bước đi. Chúng ta sẽ đi qua thương nhớ mà không hề phải quay nên nợ nần chỉ đong bằng cảm giác, nên sợ cuộc đời về sau sẽ chẳng thể nào ôm được ai đó trong tay thật chặt, nên lo lắng những giọt nước mắt sẽ quên đi từng bỏng rát dù đau đến xanh xao. Có bao nhiêu người đã đi qua thương nhớ mà quên được nhau.